Nhà tôi 3 đời xem bói, tôi là Dư Hiểu Miểu, một streamer chuyên bói toán cho người khác, cũng từng vang danh một thời. Thời ông cố tôi, biết bao quan to hiển quý không tiếc bỏ ra nghìn vàng, không ngại đi đường vạn dặm chỉ để nhờ ông cố tôi bói cho một quẻ. Khỏi nói cũng đủ hiểu nhà họ Dư tôi đã từng huy hoàng cỡ nào trong thời đại ấy. Tiếc là sau khi ông nội qua đời, gia tộc chuyển giao đến thế hệ cha tôi thì sa sút đi thấy rõ. Từ khi tôi bắt đầu biết nhớ thì cha đã không còn hành nghề bói toán nữa rồi. Sau khi mẹ tôi qua đời, lúc nào cha tôi cũng gắn liền với hình tượng say xỉn rượu men. Ông thích uống rượu, cứ nốc cồn vào bụng là lại bắt đầu vừa quát tháo vừa nói mê sảng, nhưng nói đi nói lại cũng chỉ có mấy câu đó. Miểu Miểu à, đừng đụng vào mấy cái thứ đó nữa con. Nghiệp chướng, à nghiệp chướng. Nhưng cuối cùng tôi vẫn đụng vào món nghề này. Hết cách rồi, con người phải ăn mà. Vì vậy ban ngày thì tôi lên công ty cày cuốc, đến tối thì về nhà bói toán. Tuy tôi chỉ học được vài chiêu mèo cào, nhưng vẫn dư sức livestream bói toán lúc nửa đêm. Không những vậy, tôi còn là một streamer cực kỳ tiêu chuẩn đấy. Mỗi tối cứ đến hẹn lại lên lúc 10 giờ, tắt livestream lúc 11 giờ. Lúc bói toán cũng chẳng hề lộ mặt, bởi chú mèo quất nhỏ bé nhà tôi sẽ lên sàn thay tôi. Khi xem bói hàng đêm, tôi sẽ chọn ngẫu nhiên vài cư dân mạng may mắn trong phần bình luận. Sau đó sẽ giải đáp thắc mắc, gieo vài quẻ nhân duyên, hoặc xem phong thủy, vân vân và mây mây. Đa số cư dân mạng sẽ được tôi giải đáp thắc mắc, cuối cùng còn cảm ơn tôi. 10 giờ tối, tôi ấn nút mở livestream. Không có nhiều người vào xem livestream của tôi lắm. Đang là đêm khuya, vì vậy đa số người xem đều thích xem chị gái nhỏ biết hát biết nhảy ở phòng livestream bên cạnh hơn. Vì vậy phòng livestream bói toán của tôi rất thường hay rơi vào trạng thái vắng vẻ thế này. Tôi mở phòng livestream rồi đến đó, lướt đọc tiểu thuyết. 10 phút trôi qua mới bắt đầu có vài người thưa thớt vào xem. Lập tức tuân lệnh, chủ thớt, hình như phòng tôi có ma, làm sao giờ? Lập tức tuân lệnh, đèn thì lúc tắt lúc mở, vòi nước trong bếp luôn tự động hết nước, đôi giày hôm trước tôi đã xếp chỉnh tề trên kệ sang hôm sau lại rơi lung tung ngoài cửa. Tôi ngáp một cái, liếc mắt nhìn phần bình luận. À cậu thanh niên này, chúng ta phải tin tưởng vào khoa học, đừng có hở tí là bảo có ma nhé. Hay là thế này, nếu đã gặp chúng livestream của tôi thì coi như chúng ta có duyên, tôi mách cậu một nước này. Ngày mai cậu đi mua 2 cái biệt thự hàng mã đốt trước cửa nhà đi. Tương thân tương ái, chủ thất xem hộ tôi với được không? Xích đu trước nhà tôi cứ tự đung đưa ấy, làm tôi sợ ít đi được. Tôi dình coi nhiều lần lắm rồi, chẳng thấy gió hay gì cả, cứ hễ trời tối lại nó lại kéo cả kéo kè kêu ầm lên đáng sợ lắm. Không có gì đâu, ở dưới kia chán quá nên họ chơi đùa xíu ấy mà, cô đừng có lo. Nếu không thì cô rời cái xích đu đó ra công viên đi, như vậy thì sẽ không nghe thấy gì nữa. Ông Hồ thích uống rượu, chủ thớt. Mấy chai rượu trong tủ nhà tôi cứ tự động rơi hết xuống đất ấy, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Tôi bấm tay tính toán. Hôm nào anh ra tưới 2 chai rượu trước mộ cha mình đi. 2 chai không đủ thì 2 thùng. Cứ vậy anh một câu tôi một câu, tôi tiếp tục trò chuyện với cư dân mạng. Mắt mà đã đến 11 giờ. Tôi duỗi eo một cái, chuẩn bị tắt livestream. Bỗng nhiên có một thông báo hiện lên giữa phòng livestream, Phiêu Bạt Thiên Hạ đã tham gia buổi phát sóng. Phiêu Bạt Thiên Hạ là khách sộp thường đứng đầu bảng DONATE của tôi. Vị khách sộp này rất giàu, nhưng mà cũng rất thảm. Ông ấy đã vào phòng livestream nhờ vả tôi khá nhiều lần. Lần đầu tiên là khi cha ông ấy gặp tai nạn xe cộ. Lần thứ hai là mẹ ông ấy té cầu thang. Lần thứ ba là lúc con chuột hamster ăn con cá vàng ông ấy nuôi. Lần thứ tư là em gái ông ấy bị ngộ độc thức ăn. Lần thứ năm là khi con rùa ông ấy nuôi 5 năm bị mất tích. Lần thứ sáu là lúc ông ấy dẫm lên nắp cống nên bị rơi xuống cống thoát nước. Tuy lần nào cũng không nguy hiểm đến tính mạng, cha mẹ ông ấy cũng chỉ bị thương ngoài da, nhưng những sự kiện kỳ quái cứ liên tiếp xảy đến đã khiến cả thể xác và tinh thần ông ấy rất mệt mỏi. Tôi từng giúp ông ấy 6, 7, 8, 9 lần. Ông ấy cũng chẳng keo kiệt chút nào. Lần nào cũng DONATE hẳn 20 cái tên lửa cho tôi. DONATE nhiều đến nỗi tôi nghẹt thở, hai mắt lóng lánh ánh vàng của tiền tài. Thấy khách sộp giá lâm, tôi lập tức hắng giọng, đứng nghiêm ngay ngắn. Không biết vì sao, cứ mỗi lần thấy ông ấy vào phòng livestream là tôi lại e thẹn như gái mới lớn. Vừa mong ông ấy đến tiếp, nhưng cũng vừa mong ông ấy đừng đến nữa. Nói thật thì tôi thấy ông ấy thảm ít đi được, vì vậy tốt nhất là đừng có tìm tôi nữa. Nhưng nghĩ đến tác phong DONATE giải tên lửa như đang giải lá cây của ông ấy, tôi lại hy vọng ông ấy đến. Mâu thuẫn quá đi à. Ai bảo ông ấy là kim chủ ba ba của tôi chứ? Chắc năm nay ông chú Phạm Thái Tuế rồi. Tôi gọi ông ấy là ông chú là bởi vì tên tài khoản của ông ấy rất hợp dơ với cha tôi. Tài khoản cha tôi là Cao Chạy Sa Bay, còn ông ấy là Phiêu Bạt Thiên Hạ. Ghép lại phải nói là quá môn đăng hộ đối, over hợp. Rõ là sở thích của mấy người đàn ông tầm tuổi trung niên. Ban đầu tôi định lén bói tuổi của ông ấy, nhưng cha tôi từng nói nếu chưa có sự cho phép của người khác mà đã lén bói toán ngày sinh tháng đẻ của họ thì sẽ rất tổn thọ. Tức là tôi lỗ đấy. Vì vậy sau khi nghĩ lại, tôi quyết định từ bỏ. Phiêu Bạt Thiên Hạ, chủ thớt, cầu cứu. Tôi đè thấp tông giọng, nói đi. Phiêu Bạt Thiên Hạ, chủ thớt, tôi đã làm theo lời cô nói lúc trước, quả thật đúng là khá hơn nhiều. Nhưng dạo gần đây lại xảy ra vài chuyện kỳ quái. Tôi nhớ lại, đúng là mấy ngày nay không thấy Phiêu Bạt Thiên Hạ xuất hiện trong phòng livestream của tôi thật. Chuyện kỳ quái gì? Phiêu Bạt Thiên Hạ, có ma trộm quần xịt của tôi. Khóc lớn. Tôi vừa uống một ngụm nước, suýt chút nữa đã phun hết ra. Tôi trợn tròn mắt nhìn lại 2 lần, đúng là 2 chữ quần xịt thật. Trên màn hình đã có người bình luận, ha ha, ha ha, ha ha ha. Tôi ho khụ khụ 2 tiếng, phá tan bầu không khí ngượng ngùng. Anh Phiêu, hay anh lắp camera đi, xem thử ai thất đức quá trời. Chứ với kinh nghiệm hơn 30 năm hành nghề của tôi thì tôi nghĩ không có bạn ma nào làm ra mấy chuyện hèn vậy đâu. Vì để trông mình chuyên nghiệp, uy tín hơn, tôi đã viết mình 40 tuổi trên tư liệu streamer. Vì vậy mỗi livestream tôi đều phải hạ thấp tông giọng để giọng mình nghe có vẻ khàn hơn. Phiêu Bạt Thiên Hạ, không phải là nhà tôi, mà là mất ngay trên người tôi luôn ấy. Mỗi ngày khi ngủ dậy, quần xịt của tôi đều không cánh mà bay, có tìm trên giường dưới giường cỡ nào cũng chẳng thấy. Mấy bình luận khác, ha ha,
Chắc chắn con ma này là nữ, hơn nữa còn là ma háo sắc. Có cả chuyện thế này hả? Hóa ra gu của ma cũng mặn đến vậy. Thế sao chẳng thấy ma nào trộm của mình? Đến trộm của tôi này, quần xịt thì tôi chẳng thiếu. À, tôi đọc mà cạn lời. Nể mặt người nọ là khách sộp của mình, tôi đành dở món nghề gieo cho ông ấy một quẻ. Hào dương là 4, hào âm là 2. Quẻ này nhìn kiểu gì cũng thấy không ổn. Anh Phiêu, vụ của anh có hơi rắc rối á. Thế này đi, mai anh chuẩn bị một chén gạo nếp đầy, đặt ở trung tâm nhà mình rồi phủ vải đỏ lên. Cứ để vậy đúng 49 tiếng. Trong khoảng thời gian đó, nhất định không được để ai đụng vào hay mở miếng vải đỏ ra. Xong xuôi thì quay video lại cho tôi xem nhé. Được. Chủ thất có tiện để lại cách liên hệ không? Không thì tôi gửi video thế nào được. Thế là tôi đưa WeChat cho vị khách sộp của mình. Tài khoản WeChat của khách sộp chỉ có đúng một chữ, Phiêu. Cực ngầu. Vòng bạn bè của Phiêu Bạt Thiên Hạ cũng khá sạch sẽ. 2 ngày sau, tôi nhận được video của ông ấy. Xem video, tôi tạm thời không nhìn ra điều gì bất thường. Anh mở vải đỏ ra rồi quay video cho tôi xem đi. Được. Trong video, khi ông ấy vạch vải đỏ ra, tôi có thể nghe thấy tiếng hít vào căng thẳng của ông ấy. Gạo nếp trong bát chẳng còn dư lại mấy, hơn nữa còn bị ai đó bỏ vào 5 quả táo đỏ vừa tròn vừa lớn. Chủ thớt, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Tôi xin thể là không có mở vải đỏ ra. Anh ly dị rồi hả? Tôi còn độc thân chưa kết hôn đấy. Khóc lóc. Ôi trời, Phiêu Bạt Thiên Hạ chắc cũng phải 40, 50 tuổi tới nơi rồi mà còn chưa kết hôn. Phải biết là năm cha tôi 40 tuổi, tôi đã biết đi mua xì dầu rồi đấy. Hay gì ông ấy bị ma quấn lấy. Hình tượng vị khách sộp trong lòng tôi lại càng thê thảm hơn. À, anh Phiêu à, cứ xem tình hình sao đã. Hình như anh đã bị ma nữ ám thật rồi đấy. Lát nữa anh giải gạo nếp ở 4 góc nhà đi, có thể trấn áp cô ta trong một khoảng thời gian ngắn đấy, nhưng đây cũng không phải kế lâu dài. Cách phá giải thì anh phải mau tìm một cô vợ có bát tự cứng một chút, để vợ mình trấn áp ma nữ, cứu lấy cái mạng của anh. Tôi không nói cho ông ấy biết rằng trong chén có xuất hiện 5 quả táo đỏ có nghĩa là ma nữ muốn sinh 5 đứa nhãi ma con kháu khỉnh cho ông ấy đấy. Anh Phiêu nhát gan như vậy, lỡ đâu lại dọa sợ ông ấy. Bát tự cứng một chút, nghĩa là sao? Bát tự cứng thì đương nhiên tôi rất hiểu, bởi tôi chính là kẻ có bát tự cứng như cốt thép bê tông đây này. Là cái kiểu mà dằm tháng 7 ra ngoài đi chơi, dám nhảy disco trước khu mộ, dám vào nhà bị ma ám đi dạo, ma quỷ thấy tôi cũng phải lắc đầu ấy. Món nghề nhà tôi chỉ truyền cho nam mà không truyền cho nữ. Nhưng ông nội thấy tôi bát tự đủ cứng, thông minh sáng dạ, cốt cách khinh kỳ, thế là cũng dạy cho tôi vài chiêu. Tôi giải thích đơn giản cho ông ấy hiểu. Ông ấy trả lời một dòng tin. À, tôi hiểu rồi, cảm ơn chủ thớt. Ngày hôm sau khi tôi livestream, ông ấy lẳng lặng xuất hiện rồi DONATE liên tục 30 cái tên lửa. Sau khi DONATE xong thì ông ấy lập tức rời đi, chẳng hề để lại một câu. Khách sộp quả là khách sộp, lời vàng ý ngọc không thể nói bừa. Tôi hài lòng kết thúc buổi livestream, vừa uống trà sữa, tôi vừa nằm trên giường thỏa mãn nghịch điện thoại. Nhưng không ngờ lại nhìn thấy một thứ đủ để tôi khiếp sợ cả buổi trời trên vòng bạn bè. Phiêu Bạt Thiên Hạ đã đăng 2 tiếng trước, công ty mới bắt đầu niêm yết nên nhiều chuyện phải xử lý đến không xuể, được cái giờ đau đầu thì sau hưởng phúc. Đáng yêu, đáng yêu. Tôi nhai chân châu. Sự nghiệp của anh Phiêu thành công thật, lợi hại, lợi hại. Tôi chỉ thầm tán thưởng trong lòng chứ không nhấn vào ảnh để xem. Tiện tay ấn nút like, ấn xong rồi mới nhớ anh có đăng kèm ảnh. Không xem thì thôi, xem rồi mới thấy giật bắn cả người. Vãi. Mã cổ phiếu 60096X mã này là của công ty tôi đây mà. Ông chú quả là giàu có, đã cùng công ty với tôi, lại còn niêm yết công ty đưa lên sàn chứng khoán nữa chứ. Trời ạ, chẳng lẽ ông ấy chính là chủ tịch công ty tôi, Thẩm Quốc Phú? Hay gì lần trước khi đến văn phòng của chủ tịch, tôi cứ ngửi thấy một mùi rất lạ. Hẳn đó là lần mà ông ấy rơi xuống cống. Không ngờ ngài Thẩm ít nói ít cười trước mặt người khác, thật ra lại là một người nói nhiều như vậy. Ngài Thẩm đã gần 50 tuổi rồi, thế mà vẫn chưa kết hôn. Hình như tôi vừa phát hiện một bí mật đáng sợ. Tay tôi run lên, vội vàng ấn hủy thích, nhưng ấn hủy xong thì mới thấy sai sai. Đây là ACC clone của tôi, sao ông ấy biết tôi là ai được? Thế là tôi lại ấn thích, cứ lặp đi lặp lại vài lần như vậy, bỗng tinh tinh, có người nhắn tin cho tôi. Tài khoản này của tôi chỉ kết bạn với 3 người. Một là ACC chính của tôi, hai là cha tôi, người cuối cùng chính là Phiêu Bạt Thiên Hạ. Chủ thớt, cô vẫn chưa ngủ hả? Xin lỗi, đã trễ thế rồi mà vẫn làm phiền cô. Nếu cô chưa ngủ thì tôi có thể hỏi một chuyện không? Tủi thân ít được ò. Má ơi, ngài Thẩm còn gửi nhãn dán tủi thân nữa chứ. Lúc trả lời tin nhắn, tay tôi còn phải run lên. 10 ngày nói ạ. Ít, mau thu hồi. Anh nói đi. Tôi đã làm theo cách cô chỉ hôm qua rồi, giải gạo nếp ở 4 góc nhà, nhưng mà tôi vẫn thấy hơi sợ. Xin lỗi, tôi biết là một người đàn ông trưởng thành như tôi thì không nên sợ ma cỏ. Nhưng tôi thật sự có hơi sợ, cả căn phòng lớn như vậy chỉ có mình tôi thôi. Nên là, xin hỏi cô có cách nào có thể giúp tôi dũng cảm hơn không? Ý tôi là, cô có thể dạy tôi mấy câu thần chú gì gì đó không? Tôi suy nghĩ một lát, cách tốt nhất để khắc phục nỗi sợ chính là suy nghĩ, không ngừng suy nghĩ. Hay là thế này, để tôi gửi anh mấy câu hỏi, anh mà thấy sợ thì cứ lôi ra nghĩ chấm một nội dung của chủ nghĩa Marx là gì. 2. Chủ nghĩa triết học Marx có tác dụng gì đối với việc phát triển xã hội? 3. Hãy nêu ý nghĩa, giá trị của chủ nghĩa khoa học xã hội. Hãy nêu quy luật phát triển của lịch sử loài người. 5. Hình thức của lịch sử chủ nghĩa duy vật là gì? Tôi gửi mấy câu cho anh tham khảo á. Anh chọn một câu mình thích rồi liên tục suy ngẫm về nó đi. Thế thì sẽ không còn tâm trạng mà sợ cái khác nữa. Sau khi bấm gửi tin nhắn, tôi nhìn chằm chằm điện thoại một lát nhưng mãi chẳng thấy ông ấy trả lời. Rạng sáng hôm sau, tôi vừa mở điện thoại thì thấy ông ấy để lại một dòng tin, thời gian gửi là vào lúc 3 giờ sáng. Chủ thớt, cách của cô đúng là hiệu quả thật, tôi không thấy sợ nữa. Nhưng tôi trằn trọc cái vụ chủ nghĩa duy tâm, chủ nghĩa duy vật cả đêm nên mất ngủ mất tiêu. Cười khóc, nhưng mà vẫn cảm ơn cô nhé.
trái tim lấp lánh. À, ngài Thẩm lúc nào cũng trưng bộ mặt lạnh như sông nghìn năm, tác phong làm việc mạnh mẽ quyết liệt. Ấy vậy mà lại còn có một mặt biết làm nũng thế này. Cứu, tôi biết sau này phải nhìn mặt ông ấy kiểu gì đây. May mà bình thường chủ tịch bề bộn nhiều việc, còn tôi chỉ là một kẻ tiểu tốt vô danh trong công ty mà thôi, một năm chưa chắc gặp ông ấy được mấy lần. Nghĩ vậy, tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng hình như càng sợ việc gì thì sẽ càng gặp điều đó. Vì sao tôi không rời khỏi nhà sớm hơn chút chứ, thế thì khỏi phải đụng mặt ông ấy trong thang máy rồi. Với cả, ông ấy là lão tổng của công ty mà. Không phải hôm qua mất ngủ à? Sao hôm nay không ngủ thêm chút nữa đi? Tôi thầm suy nghĩ, ông ấy không biết tôi, hơn nữa tôi còn đeo khẩu trang mà. Bình tĩnh, bình tĩnh. Tôi liếc mắt, mỉm cười với ông ấy. Chào buổi sáng, tổng giám đốc Thẩm. Ngài Thẩm đưa mắt nhìn tôi, đôi mắt lạnh lùng tỏa ra khí thế khiến người ta không dám đến gần. Ông ấy chỉ khẽ gật đầu coi như chào hỏi. Tôi theo sau ông ấy bước vào thang máy. Đứng đằng sau ông ấy, tôi có thể thấy được dáng người cao lớn, gương mặt vô cảm của ông ấy, tưởng như cả người ông ấy đang tỏa ra khí thế khiến người khác dè chừng. Chậc chậc, tối qua lúc ông ấy tủi thân làm nũng với tôi cũng có vậy đâu. Không ngờ ngài Thẩm tôn kính, Thẩm Quốc Phú lại hai mặt như vậy. Công ty của tôi ở tầng trên cùng. Khi thang máy lên đến tầng 3 thì đèn nhấp nháy một cái. Mắc bệnh nghề nghiệp nên tôi theo thói quen bấm tay tính toán. Không ổn. Điểm hạ không vong, phương vị trung tâm, mưu sự chủ thập, hung. Sau đó, thang máy vừa mới lại tầng 10 đột ngột rơi xuống. Không phải tôi đã bảo ông ấy giải gạo nếp rồi à? Rốt cuộc là ông ấy có làm theo chưa đó? Sao con ma nữ kia bám theo tới tận công ty luôn vậy? Đã vậy lại còn hành động ngay lúc ban ngày. Xem ra con ma nữ này không phải dạng vừa. Đến tôi cũng chưa chắc là đối thủ của cô ta. Nhưng đương nhiên đâu thể tự khai vụ đó. Tục ngữ có câu, ma ngoan không cản đường. Còn đã cản đường thì chắc chắn không phải ma ngoan. Thiên viên địa phương, sắc lệnh cửu trương, Ngô Kim hạ bút, vạn quỷ phục tùng cấp cấp như luật lệnh. Tôi lẩm bẩm đọc câu chú trong miệng. Phì, phì, phì. Tay vội kết ấn. Ngài Thẩm thấy tôi lẩm bẩm, cua tay múa chân sau lưng mình thì kinh ngạc xoay đầu lại nhìn tôi. Nhìn gì? Sắp ít đến nơi còn nhìn. Tôi đang cứu ông đấy. Đêm nay mà không DONATE 50 cái tên lửa thì uổng. Tôi siết chặt chiếc khẩu trang trên mặt. Thôi tạ bỏ qua ánh mắt ngạc nhiên của ông ấy vậy, bảo vệ cái mạng nhỏ của mình vẫn quan trọng hơn. Tay tôi tiếp tục di chuyển. Thang máy đã đi xuống tầng 9. Thiên địa huyền hoàng, vạn vật đền tội. Lui, lui, lui. Tôi hét lớn một tiếng, lưng chảy đầy mồ hôi. Ánh đèn trong thang máy cuối cùng cũng không chập chờn nữa. Phù, làm tôi sợ gần yết. Tôi lau mồ hôi trên mặt. Đinh, đến tầng 20 rồi. Cửa thang máy mở ra. Nhưng ngài Thẩm vẫn còn đứng bên cạnh chưa rời đi. Nhìn tôi làm gì? Mau đi ra ngoài đi chứ. Tôi nghiêng đầu ra hiệu mời ngài. Lúc này ông ấy mới chỉnh lại vạt áo, bình tĩnh bước ra ngoài. Nửa tiếng sau, tôi nhận được thông báo trong nhóm chat của công ty. Để quan tâm đến trạng thái tinh thần của nhân viên, chăm sóc mỗi một nhân viên, kể từ tháng này, công ty sẽ cung cấp thêm dịch vụ cố vấn tâm lý cho nhân viên vào lúc 2 giờ chiều thứ 6 hàng tuần. Nhân viên có nhu cầu có thể đăng ký dịch vụ bằng hình thức ẩn danh. Cố ý nhằm vào tôi à? Chắc không phải đâu ha. Trong này viết là mỗi một nhân viên mà. Buổi tối tôi còn chưa mở livestream thì đã nhận được tin nhắn WeChat từ phiêu bạt thiên hạ. Tinh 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 tinh. Âm thanh thông báo liên tiếp vang lên. Chắc tôi chưa bị lộ đâu nhỉ? Tính ra tôi biết hơi bị nhiều bí mật của ông ấy đấy. Tôi thấp thỏm mở WeChat lên. Chủ thớt, cứu mạng. Hình như bây giờ con ma nữ ám tôi đã biết tấn công những người xung quanh tôi rồi. Có chuyện gì? Tôi trả lời. Hình như hôm nay có một cô đồng nghiệp chỗ công ty tôi bị cô ta nhập vào người, tôi tận mắt chứng kiến luôn nó. Bình thường cô đồng nghiệp này hướng nội lắm, cũng không hay nói chuyện. Vậy mà tự dưng hôm nay là múa máy tay thành hình hoa trong thang máy. Đã vậy còn vừa múa vừa la hét kỳ quái nữa. Múa máy tay, hình hoa. Tôi ngồi trên ghế, làm lại động tác tay lúc sáng. Giống hình hoa hả? Hình như đúng là giống thật. Thôi bỏ đi, hình hoa thì hình hoa, ít nhất là không bị lộ. Tôi nghĩ ngợi một lát rồi trả lời ông ấy. Tôi bảo anh giải gạo nếp, anh đã giải chưa? Nếu giải rồi thì cô ta sẽ không vào nhà anh được nữa. Xin lỗi, nhà tôi có hơi nhiều phòng, cho nên chắc sẽ mất hơi lâu. Ngày mai tôi sẽ gọi mấy cô giúp việc để đi giải cùng tôi. Đáng sợ, quả nhiên Flex chỉ là vô tình. Vậy nên, bên kia hiển thị đang nhập tin nhắn. Sau đó dừng lại, một lúc sau lại hiển đang nhập tin nhắn. Mãi một hồi sau, ông ấy mới chịu nhắn. Chủ thớt, thật sự là chỉ còn cách cưới vợ có bát tự cứng thì mới cứu được tôi hả? Ừ, chính xác là vậy đấy. Được rồi, tôi biết rồi. Sau sự kiện trong thang máy kia, tôi phát hiện ánh mắt chủ tịch nhìn tôi bỗng trở nên rất lạ. Tuy chúng tôi rất hiếm khi gặp mặt, nhưng thân là một trợ lý hành chính, thỉnh thoảng tôi vẫn phải vào văn phòng của ông ấy để đưa ghi chép cuộc họp hoặc văn kiện, và thế là cả hai chạm mặt nhau. Ánh mắt ông ấy nhìn tôi cứ càng ngày càng kỳ quái. Cái kiểu mà 2 phần khinh khỉnh, 3 phần nghi hoặc, 3 phần kiêu ngạo, 1 phần đau đớn ấy hiểu không? Tôi không hiểu, nhưng tôi hơi sốc chút xíu. Ý là, sao trong mắt một người có thể ẩn chứa nhiều cảm xúc cùng một lúc như vậy? Tôi không khỏi nghĩ đến lời ông ấy đã từng nói, tìm một cô vợ có bát tự cứng. Ông ấy là chủ tịch công ty, có thể dễ dàng xem hồ sơ của mỗi nhân viên, mà trong hồ sơ có bản sao thẻ căn cước của tôi. Chỉ cần ông ấy chịu tìm hiểu một chút thì sẽ nhận ra bát tự của ai là cứng nhất. Tiếp đó, có khi sẽ ấy, không, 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 tuổi tác ông ấy phải cỡ cha tôi luôn đấy. Cho dù tôi có cúi mình trước đồng tiền thì chuyện này cũng bất khả thi. Hơn nữa ngay từ khi còn rất nhỏ, ông nội đã tính một quẻ cho tôi rồi, rằng tôi sẽ cưới một người chồng như ý. Không được, không được, tuyệt đối không được. Ngay khi tôi đang chống má, gục đầu như chống bỏi thì, bốp, một chồng văn kiện được ném xuống trước mặt tôi. Miểu Miểu, còn ngồi đó làm gì? Mau đưa văn kiện vào cho chủ tịch ký dùm tôi mau. Tôi không đi có được không? Tôi bắt đầu nài nỉ. Tôi cầm theo văn kiện, cố nhấc đôi chân nặng trịch.
Nói thật thì từ khi phát hiện bộ mặt thật của phiêu bạt thiên hạ, công việc của tôi đã bị ảnh hưởng cực nghiêm trọng. Trước đây tôi là một nhân viên biết chịu thương chịu khó, cực kỳ chăm chỉ, tận tâm. Bây giờ, tuy vẫn chịu thương chịu khó như trước, nhưng ngày nào đi làm cũng phải chịu một áp lực vô hình khiến tôi không thở nổi. Tôi rất sợ vị chủ tịch đã bị lộ mặt thật kia sẽ cuốn gói tôi đi. Trong khi tôi thì rất thích công việc hiện tại. Sáng vào làm 9 giờ, chiều tan ca 5 giờ, đã vậy còn chẳng phải tăng ca. Vừa lúc tôi về nhà là livestream được luôn. Vì vậy tôi nhất định phải giấu cái đuôi của mình thật kỹ. Ai mà ngờ được một cô nhân viên nhỏ bé, hướng nội, nhã nhặn, đến tối thì sẽ livestream huyền học cơ chứ. Ngẫm nghĩ một hồi, tôi định bụng tối nay sẽ chỉ điểm ông ấy vài câu. Kiểu như thỏ không ăn cỏ gần hang ấy. Tôi bước vào văn phòng của ông ấy. Ngài Thẩm đang đeo kính, tay bưng một tách cà phê. Ông ấy đang đọc tài liệu trên bàn. Tôi khẽ khàng đi tới bên cạnh bàn ông ấy. "Chủ tịch, phiền ngài ký mấy văn kiện này ạ." "Ồ, cô để đó đi." Tôi đặt chồng văn kiện lên bàn làm việc, sau đó xoay người định chạy như thể thấy ma. "Chờ đã." Ông ấy gọi tôi lại. "Á, cuối cùng vẫn không thoát được ư?" Bàn tay tôi lạnh run, đến xoay người lại cũng chẳng dám thở mạnh. Sau đó tôi thấy ông ấy lục lọi tìm kiếm thứ gì đó trong ngăn bàn. Một lúc lâu sau, bốp, ông ấy móc một xấp tiền hồng đỏ in hình bác Mao lên bàn. Tôi hoảng sợ đến nỗi lùi lại 3 bước. "Chủ tịch, cái này, không được, không được. Lời tôi nói có thể mạo phạm đến ngài, nhưng mà tuổi ngài phải đáng tuổi cha tôi. Nếu ngài thật sự muốn tìm vợ thì tôi đề nghị ngài tìm một người tầm tuổi mình đi, như vậy giữa hai vợ chồng mới có nhiều chủ đề chung để trò chuyện hơn." Bàn tay cầm tờ tiền nhân dân tệ của chủ tịch như bị đóng băng ngay giữa không trung. Bầu không khí ngột ngạt bao trùm cả căn phòng. Khụ khụ, ông ấy không nhịn được mà ho khan 2 tiếng. Sau đó nhìn về trước ngực tôi qua cặp kính lão. "Ấy, đừng mà." Tôi giơ tay che chắn ngực mình. "Khụ, khụ, khụ, khụ." Ông ấy lại càng ho dữ dội hơn, vừa ho vừa đưa tay gọi tôi lại. "Dư, cô tên Dư Hiểu Miểu đúng chứ?" Lúc này tôi mới nhận ra anh đang xem thẻ nhân viên của tôi. "Dạ, chủ tịch." "Dư Hiểu Miểu à, tôi nghĩ có vẻ cô hiểu nhầm gì rồi. Tôi muốn nhờ cô đưa số tiền này đến phòng tài vụ, bảo họ chiều nay xử lý các khoản thu chi trong công ty." "À, thế à?" Tôi tưởng như bị vào một cái bốt đến đỏ cả tai lan ra cổ. Tôi chạy vụt khỏi văn phòng như một mũi tên. Hiện tại có còn hành tinh nào muốn chứa chấp tôi không? Những chuyện xảy ra mấy ngày nay khiến tôi không có tâm trạng livestream. Tôi lấy điện thoại ra, đang định gửi tin nhắn WeChat cho phiêu bạt thiên hạ thì bỗng nhận được tin nhắn từ ông ấy. "Chủ thớt, tôi phát hiện công ty tôi có một cô gái rất đáng yêu. Thật ra tôi đã thích cô ấy từ lâu rồi nhưng không dám theo đuổi, cũng không biết bát tự của cô gái này có cứng hay không. Cô có thể xem thử giúp tôi không? Nếu không cứng thì tôi sợ mình sẽ hại cô ấy mất, dù sao tôi vẫn còn bị ma ám mà." Từng câu từng chữ của anh cứ như hóa thành một bàn tay vô hình nhấc bổng trái tim tôi, khiến nó nhảy tưng tưng trong lồng ngực. "Anh gửi đi, ngày 9 tháng 9 năm 1999. Giờ sinh cụ thể thì tôi không biết, nhưng tên cô ấy có một chữ Hiểu nên tôi đoán là buổi sáng." Bốp, điện thoại tôi rơi xuống đấy. Đó không phải tôi chứ là ai nữa. Tôi nhặt điện thoại lên. "Anh Phiêu à, anh có cảm thấy tuổi tác hai bên hơi chênh lệch không?" "À, chênh nhiều tuổi lắm hả? Nhưng tuổi tác đâu phải vấn đề, chiều cao chênh lệch cũng chẳng sao kia mà. Hơn nữa chỉ là lớn hơn vài tuổi thôi, không sao hết." "Đáng yêu, cái này mà gọi là vài tuổi đấy hả?" Tôi cảm thấy có lẽ định nghĩa vài tuổi của anh Phiêu có hơi khác người. Hay mấy người có tiền đều nghĩ chênh nhau 20 tuổi cũng là bình thường. "Anh Phiêu, tôi nghĩ duyên phận là thứ không thể cưỡng cầu. Anh thích người ta, nhưng đâu có nghĩa là người ta cũng thích anh đâu. Hơn nữa anh phải phân rõ đã, anh thích cô ấy thật lòng hay chỉ muốn lợi dụng cô ấy để hóa giải mệnh cách cho mình." Khung trò chuyện của ông ấy hiển thị đang nhập rồi lại biến mất. Xem ra lời tôi nói đã đánh vào trái tim ông ấy rồi. Chắc hẳn giờ đây nội tâm ông ấy đang đấu tranh kịch liệt lắm. Mong là ông ấy hãy suy nghĩ cho thật kỹ. Tôi đang định đi tắm thì đột nhiên điện thoại lại tinh tinh 2 tiếng rồi sáng lên. "Chủ thớt, cô đỉnh thật đấy. Cách một màn hình mà còn tính ra được tuổi của tôi, quá đỉnh luôn." Tôi liếc mắt, ngày nào cũng ngẩng đầu không gặp cúi đầu gặp, đương nhiên tôi phải biết thừa tuổi của ông ấy rồi. Nhưng tôi chỉ trả lời bằng một icon mỉm cười. Rạng sáng ngày hôm sau, tôi vừa bước vào công ty thì đã cảm nhận được bầu không khí kỳ lạ. Có chuyện gì vậy? Lòng tôi mơ hồ nảy sinh dự cảm không lành. Tôi xòe tay ra rồi trụm tay lại tính toán. Trên dưới đều thủy, là quẻ khảm. Không ổn rồi. Hay gì sáng nay tôi cứ thấy nặng đầu, nhất là khi bước vào công ty, cảm giác như cả công ty bị một bầu không khí lạnh lẽo bao trùm ấy. Công ty vừa mới lên sàn chứng khoán thôi, chẳng lẽ tài chính gặp vấn đề? Tôi liếc mắt nhìn lén trong văn phòng. Đồng nghiệp của tôi đang túm năm tụ ba buôn chuyện, đã vậy còn díu dít nói không ngừng. Tôi còn chưa kịp buông túi xuống thì đã vội vã gia nhập đội quân hóng hớt của bọn họ. "Đồng nghiệp A, mấy người biết gì chưa? Hôm qua nhà chủ tịch bị cháy á." "Hồi nào thế?" Đồng nghiệp B, "Không biết, cỡ 11, 12 giờ ấy." Tôi cũng mới biết hồi sáng nay thôi. Đồng nghiệp B nói rồi mở kênh tin tức lên cho tôi coi. Hiện tại tôi đang khu chung cư Hoa Viên 20, có một căn biệt thự đột nhiên bốc cháy. Đám cháy đã được khống chế vào lúc 1 giờ sáng ngày 21, hiện đội công tác tìm kiếm cứu nạn đang bắt đầu tiến hành. Lòng tôi kinh ngạc, tưởng như có một chậu nước lạnh dội thẳng từ đầu xuống chân mình. Giọng tôi run rẩy, "Thế chủ tịch, ông ấy có ai bị thương không?" Đồng nghiệp C, "Nghe nói là cứu ra hết được rồi. Hiện tại mọi người đang được chữa trị ở bệnh viện thành phố Y Á. Không biết sao rồi, nhưng phó giám đốc Lưu không cho bọn tôi bàn tán chuyện này. Vậy ra tối hôm qua, không lâu sau khi trò chuyện với phiêu bạt thiên hạ xong, nhà ông ấy đã bốc cháy." Đầu óc tôi trở nên mơ màng. Là con ma nữ kia. Đều tại tôi học nghệ không tinh, thế nên mới không nghĩ ra cách thu phục con ma nữ đó ngay được. Là tôi đã đánh giá thấp con ma nữ đó. Nhất định là do lần trước tôi ra tay trấn áp nên đã chọc giận cô ta. Nếu phiêu bạt thiên hạ gặp chuyện gì thì tôi nhất định sẽ không tha thứ cho chính mình. Đều tại tôi hại ông ấy. Tôi chẳng còn tâm trạng đi làm.
Thế là viện đại cái cớ xin nghỉ để về nhà kéo ông cha nghiện rượu của mình đến bệnh viện thành phố Y. Cha tôi đúng là không học vấn, không nghề nghiệp thật, nhưng ông giỏi bắt ma cực. Vài chục năm trước, ông còn được người ta tung hô gọi là thầy bắt ma đấy. Ma quỷ làm nguy hại đến tính mạng con người ở nhân gian là phạm vào điều tối kỵ. Nếu bị người bắt ma phát hiện thì người bắt ma có quyền tiêu diệt nó. Vì vậy thông thường thì lũ ma quỷ sẽ không hành động liều lĩnh như vậy. Vậy chẳng lẽ là nó bị tôi chọc giận thật? Cha tôi ngơ ngác bị tôi đẩy vào xe taxi. Sao thế? Cứ vội vội vàng vàng, vội đi đầu thai hay gì? Vẻ mặt cha có phần tức giận. Không phải là vội đi đầu thai, mà là vội đi giúp người ta đầu thai đấy. Tôi vừa thở hồng hộc vừa đóng cửa xe, cả cha tôi và tài xế đều ngẩn ra. Tôi đành ho khụ khụ 2 tiếng, sau đó sáp lại gần cha, hạ giọng nói, là đi cứu người đấy. Chủ tịch công ty con bị một con ác quỷ ám. Cha tôi trợn trừng mắt liếc tôi, sau đó dùng sức véo sau ót tôi. Lúc về cha sẽ tính sổ với con sau. Ma nữ đã đốt trụi nhà của ông ấy rồi, vậy chắc chắn bây giờ cô ta đã bám theo ông ấy đến bệnh viện. Bệnh viện lớn như vậy, chúng tôi biết đi đâu mà tìm người. Cha tôi đưa tay vào thế, liếc mắt nhìn tôi. Có tiền công không? Có chứ. Người ta là lão tổng công ty mới niêm yết lên sàn chứng khoán đấy, cha hiểu mà. Nghe vậy, ông mới miễn cưỡng lôi chiếc la bàn ra, miệng thì nhẩm một câu chú. Chỉ chốc lát sau, kim la bàn đã bắt đầu xoay tròn thật nhanh, cuối cùng dừng lại ở phía đông nam. Cha đừng bảo con không biết gì nữa nhá. Ở phía đông nam là phòng bệnh VIP của bệnh viện thành phố Y, chỗ mà bọn nhà giàu hay ở á. Tôi bĩu môi. Thế có biết phòng nào không? Không biết thì im. Tôi đi theo cha hỏi thăm mấy nhân viên y tế, nói dối mình là người thân bệnh nhân, cuối cùng tìm tới được phòng bệnh số 1808. Là phòng này hả? Tôi hạ thấp giọng. Ừ, cha tôi đã tính ra từ trước. Tôi áp tai vào cửa nghe ngóng một hồi, hình như bên trong không có ai. Cha, con ma nữ đó có ở bên trong không thế? Cha tôi ló đầu người xung quanh, sau đó bấm tay vài cái, cuối cùng gật đầu chắc nịch với tôi. Ở trong đó. Được. Vậy chúng ta chuẩn bị xông vào, con sẽ đếm 1 2 3. Cha tôi lấy la bàn và gương đồng của mình ra, vào thế chuẩn bị chỉ trực nghe lệnh là sẽ hành động ngay. 1 2, nhưng tôi còn chưa hô đến 3 thì ngay thời khắc quan trọng ấy, bỗng có tiếng bước chân truyền đến từ phía sau. Được, viện trưởng Vương, vậy làm phiền ông rồi. Giọng nói này, sao hơi hơi quen tai nhỉ? Tôi quay đầu lại, vừa lúc bốn mắt chạm nhau với Phiêu Bạt Thiên Hạ. Phiêu Bạt, à không, chủ tịch, sao ngài lại ở đây? Sao ngài không nằm trong kia? Thẩm Quốc Phúc chỉ tay vào mình, tôi, phải nằm trong đó à? Thẩm Quốc Phúc tạm biệt viện trưởng, sau đó quay đầu lại liếc mắt nhìn hai cha con tôi. Cô là trợ lý hành chính trong công ty, cô Dư Miêu Miêu phải không? Là Dư Hiểu Miểu. À, cô Dư Hiểu Miểu, tôi có nhớ cô. Cô đến đây làm gì? Bị hỏi, tôi chỉ biết nghẹn họng. Chẳng lẽ lại bảo mình đến đây bắt ma? Tôi căng thẳng gãi tay. Người anh em này, tôi thấy ấn đường ông biến thành màu đen, có điểm đại hung. Không phải 998, cũng không cần 198, mà chỉ cần 168 tệ thì bây giờ tôi sẽ vẽ cho ông một lá bùa, nhất định có thể hóa giải kiếp nạn này cho ông. Cha tôi tiến lên một bước phá vỡ bầu không khí xấu hổ. Cha, ông ấy là chủ tịch công ty con đó. Tôi khẽ nói, rốt cuộc hai người đến làm gì? Vì sao lại lén la lén lút trước phòng bệnh con trai tôi? Vẻ mặt Thẩm Quốc Phúc tràn ngập cảnh giác, trông có vẻ chẳng vui vẻ gì. Con trai? Không phải ông ấy bảo là ông ấy còn độc thân chưa kết hôn à? Chẳng lẽ là có con trước hôn nhân? Trời ạ, hình như tôi lại phát hiện thêm một bí mật mình không nên biết rồi. Cha, để họ vào đi. Ngay lúc ba bọn tôi mắt to chừng mắt nhỏ nhìn nhau trước cửa phòng thì đằng sau cánh cửa bỗng truyền đến một giọng nam hơi yếu ớt. Tôi nháy mắt ra hiệu với cha mình. Ông giơ la bàn và gương đồng lên. Tôi mở cửa ra, nhìn thấy một chàng trai nằm trên giường bệnh trắng xóa. Ngũ quan chàng trai lạnh lùng nghiêm nghị, sắc mặt tái nhợt. Tôi lặng lẽ quan sát, quả thật là có vài phần trông giống Thẩm Quốc Phúc thật, chắc chắn là con trai ruột rồi. Ánh ban mai xuyên qua ô cửa sổ phản chiếu lên gương mặt anh, tạo thành một vầng hào quang dịu dàng. Gương mặt chàng trai sắc sảo, ánh nắng khẽ hắt lên đường mũi thanh tú tạo nên một vẻ đẹp siêu thực. Nói thô ra một chút thì là chàng trai này đẹp vãi chưởng ấy. Tôi nhìn đến nỗi thất thần trong giây lát. Lúc này chàng trai cũng đang nhìn tôi. Khoảnh khắc bốn mắt chạm nhau, đôi con người u ám của anh bỗng hiện lên vẻ vui mừng. Dưới cái nhìn thẳng thắn của tôi, gương mặt tái nhợt của anh bỗng ửng lên một màu đỏ. Tôi bước lại, giơ tay sờ lên trán anh. Chủ tịch, hình như con trai ngài phát sốt này. Khụ khụ. Chàng trai nằm trên giường ho khan 2 tiếng, né tránh bàn tay tôi. Anh nhìn lướt qua dụng cụ hành nghề trên tay cha tôi, sau đó lại quay đầu quan sát tôi, cuối cùng nói, cô Dư, cô lại đây một lát đi. Gọi tôi đấy à? Tôi thấp thỏm tiến lại gần. Chủ thớt, hình như tôi bị ma nữ ám rồi, nên làm gì đây? Giọng nói anh yếu ớt, hơi thở nóng bỏng phả vào bên tai khiến cả cổ tôi lan ra một màu đỏ ửng. Một dấu chấm hỏi to đùng hiện lên trên đầu tôi. Hả? Tôi nhìn Thẩm Quốc Phúc rồi lại nhìn anh. Anh, tôi, ông ấy. Là tôi đây. Vừa rồi tôi nghe thấy lúc ở ngoài cửa cô gọi cha tôi là Phiêu Ưng. Tôi lại tiến thêm một bước che miệng anh lại, ra hiệu anh đừng nói nữa. Hai đứa quen nhau à? Hai người cha cùng đồng thanh tra hỏi. Dạ quen, đương nhiên là quen. Làm cùng một công ty thì sao không quen cho được. Chàng trai nằm trên giường bệnh mỉm cười để lộ hàm răng trắng sáng. Lúc này tôi mới nhìn thật kỹ gương mặt kia. Hình như có hơi quen mắt, nhưng tôi lại không nhớ ra nổi. Chàng trai như nhìn ra sự nghi hoặc của tôi. Thẩm Dư Chu. Cô Dư chắc là không có ấn tượng gì về tôi đâu, dù sao cô cũng là người bận rộn mà. Sáng đi làm, tối về còn phải. Anh nở một nụ cười xấu xa. Thẩm Dư Chu, hình như tôi có biết cái tên này. Đó là tên của một chàng trai luôn là chủ đề trong mọi cuộc thảo luận. Chàng trai đẹp trai, tài giỏi, khiến vô số nữ đồng nghiệp ít mê ít mệt Thẩm Dư Chu. Nhưng từ trước tới nay tôi vốn đâu hứng thú việc hóng hớt trong công ty,
đầu tôi ngoài tiền ra thì chỉ có kiếm tiền thôi. Ngày nào cũng loay hoay với công việc, vừa tan tầm là mất hút ngay. Hơn nữa cả công ty phải có đến mấy trăm người. Có một người mà tôi không quen cũng chẳng phải chuyện lạ. Vậy ra Thẩm Dư Chu mới là phiêu bạt thiên hạ à? Thế trước giờ tôi đã hiểu lầm ư? Cô Dư có chuyện gì trong công việc cần tìm Dư Chu à? Thẩm Quốc Phúc cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Cha, là con mời cô Dư đến. Cha quên rồi sao? Lần trước con từng bảo có một thầy bói cao tay phán con bị ma nữ ám đấy. Thẩm Dư Chu giải vây cho tôi. Cha, không có chuyện gì đâu, để cô Dư xem dùng con là được. Trong lúc chúng tôi đang nói chuyện, cha tôi cũng không rảnh rỗi. Ông vẫn cầm gương đồng tìm tòi xung quanh phòng. Cha có phát hiện gì không? Kỳ lạ, đúng là kỳ lạ. Cha tôi xoay chiếc la bàn, cha đã lần theo mùi của con ma nữ đó, nhưng lại không phát hiện gì trong căn phòng này hết. Ông đốt một lá bùa, để tàn cho bay trong phòng, sau đó bày ra gương mặt khó xử, có khả năng đó không phải ma nữ, mà càng giống quỷ nhỏ do người khác cố tình nuôi nấng hơn. Quỷ nhỏ, chủ tịch Thẩm, ông nghĩ kỹ lại xem dạo này mình có đắc tội ai không? Thẩm Quốc Phúc nhìn cha tôi, sau đó nghĩ ngợi một lúc. Ngoại trừ cách tìm một cô vợ thì còn có cách hóa giải khác ư? Thẩm Dư Chu ở bên cạnh khẽ hỏi. Vợ gì cơ? Hai người cha lại đồng thanh hỏi. Không có gì, không có gì. Là con học nghệ không tinh nên phán bừa thôi. Tôi vội xua tay, sau đó nháy mắt ra hiệu với Thẩm Dư Chu. Ngầm bảo anh đừng có nói bậy nữa, nếu không tôi chém anh ngay lập tức đấy. Theo lời của cha tôi thì có vẻ gia đình Thẩm Dư Chu đã bị một người nuôi quỷ để mắt tới. Quỷ nhỏ được nuôi nấng không phải thứ như cô hồn dã quỷ. Sức mạnh và oán niệm của chúng sâu nặng hơn rất nhiều, đồng thời cũng rất khó đối phó. Nhưng cũng không phải là không có cách hóa giải. Cách đơn giản nhất chính là tìm được người nuôi con quỷ đó. Nhưng có vẻ nhà họ Thẩm cũng chẳng có manh mối gì. Chúng tôi vốn còn định đến nhà họ xem thử có dấu vết gì không. Nhưng đêm qua nhà họ Thẩm đã bị cháy sạch rồi, cho dù có dấu vết gì thì cũng đã biến mất hết. Ngay lúc chúng tôi đang thảo luận sôi nổi thì đột nhiên sắc mặt Thẩm Quốc Phúc trở nên nghiêm trọng. Tôi biết rồi. Tôi ra ngoài một lát, sau đó ông ấy liền rời đi. Con gái, mệnh cách của thằng nhóc này rất yếu ớt. Lần này người nuôi quỷ thất bại, chắc chắn sẽ còn cử quỷ con đến ám cậu ấy nữa. Bát tự của con cứng, bách quỷ bất xâm, mấy ngày nay con để ý cậu ấy nhiều một chút. Nếu con ma nữ kia lại xuất hiện thì cha sẽ ra tay thu phục cô ta. Bây giờ con cứ ở lại với cậu ấy đã, đợi cha về nhà trang bị đồ nghề. Cha tôi nói rồi đi ngay. Cả phòng bệnh giờ chỉ còn lại tôi và Thẩm Dư Chu. Bầu không khí bỗng chốc trở nên xấu hổ. Khụ khụ. Thẩm Dư Chu lại ho khan. Tôi rót một ly nước cho anh. Tự dưng nhớ lại lời hôm qua anh nói. Anh nói rằng anh thích tôi, nhưng chưa chắc đã là thật đâu. Ngay khi tôi còn đang suy nghĩ thì bỗng nhiên Thẩm Dư Chu lại cúi đầu, khẽ lẩm bẩm gì đó trong miệng. Nhưng anh nói nhỏ quá nên tôi không nghe rõ. Anh nói gì cơ? Tôi nói, hay là chúng ta cứ thực hiện kế hoạch A đi. Kế hoạch A là cái gì? Cưới cô đấy, vậy là xong rồi. Anh nhìn tôi, ánh mắt chân thành. Đừng nói là anh nghiêm túc đấy nhé. Tôi rất nghiêm túc. Không biết hôm đó khi về Thẩm Quốc Phúc đã làm gì, nhưng nói chung là không lâu sau đó, tình hình ở công ty đã thay đổi. Nghe nói phó giám đốc Lưu là nghi phạm phạm tội kinh tế, nay đã bị cảnh sát bắt giữ. Cũng chính là cái ông phó giám đốc cấm chúng tôi bàn tán về vụ cháy nhà họ Thẩm ấy. Sau này nhà họ Thẩm đã dọn vào một căn biệt thự mới. Cha tôi thì bắt được con ma nữ kia đúng như ý nguyện. Con ma nữ tội nghiệp. Cô ta chỉ muốn tìm một người chồng như ý để minh hôn, nhưng không ngờ bản thân lại là con tốt bị người khác tính kế, bày mưu. Thế là cha tôi đã giảng một tràng đạo lý triết học cho cô ta hẳn một ngày một đêm. Làm ma nữ sợ quá nên lén chạy đi đầu thai luôn. Cuối cùng cha tôi nhìn theo bóng dáng ma nữ dần khuất hẳn, thở dài thườn thượt. Rồi ông lại kéo lấy tôi, buông mấy lời thầm thía. Cuối cùng còn không quên câu slogan đã đi cùng ông biết bao năm. Nghiệp chướng, ai nghiệp chướng, lại là một kẻ khốn khổ nữa. Miểu miểu à, chỉ một lần này thôi đấy, sau đừng dính dáng vào mấy vụ thế này. Cả con cũng đừng đụng vào món nghề bói toán này nữa. Tuy tôi không biết vì sao ông lại không cho tôi hành nghề, nhưng tôi không dám nói, cũng chẳng dám hỏi. Chẳng phải chính ông cũng thấy rất tự hào mỗi khi bắt được ma à? Không hiểu sao lại không cho tôi đi bắt. Thôi kệ, thôi kệ. Tuy vậy, thỉnh thoảng tôi vẫn lén livestream buổi tối. Mọi thứ lại trở về như cũ. Ban ngày tôi đến công ty cày cuốc, buổi tối về nhà livestream. Chỉ là, vì sao anh khách sộp nhà tôi tự dưng lại phiền thế nhỉ? Ma nữ không bám lấy anh nữa, ấy mà anh lại bám lấy tôi hàng ngày. Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, ngày mai cô rảnh không? Cùng ăn cơm tối nha. Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, ngày nào cô cũng hết mình chiến đấu, không từ mệt nhọc như thế, cha cô có biết không thế? Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, livestream vất vả như vậy, thôi đừng livestream nữa, về đây tôi nuôi cô. Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, ngày mai nhớ tự đưa hợp đồng đến văn phòng của tôi nha. Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, tôi nghĩ hình như tôi lại bị ma nữ ám rồi, cần một cô vợ tài hoa thì mới cứu được. Anh khách sộp của tôi nói rất nhiều, cũng thường im ỉm DONATE tên lửa. Vì sao anh lại đặt tên là phiêu bạt thiên hạ? Không phải mấy người phiêu bạt thiên hạ đều rất ngầu sao? Sao hồi đó anh bảo tuổi tác không phải vấn đề, chiều cao chênh lệch cũng chẳng sao. Tôi lớn hơn cô có 2 tuổi thôi, thế thì có vấn đề gì được? Sao anh biết lúc ở trong thang máy, tôi đã múa tay hình hoa. Xem camera thấy á. Phiêu bạt thiên hạ, chủ thớt, bạn gái tôi đồng ý lời cầu hôn của tôi rồi. Cô có thể coi giúp tôi xem ngày nào là ngày lành tháng tốt, thích hợp kết hôn không? Tôi, hay là ngày mùng 8 tháng sau đi, trong ngày tổ chức lễ cưới. Cha tôi bật khóc nức nở như đứa trẻ lên ma. Ông ôm một bầu rượu, vừa uống vừa khóc sụt sùi. Cha đã bảo con đừng có hành nghề. Ông nội con tính cả rồi, giờ con có tính ra số mệnh mình thì được gì? Giờ thì hay rồi, thế là cái nghề bói toán mất toi vào tay nhà người ta. Hu hu hu. Thẩm Quốc Phúc ngồi bên cạnh vỗ vai ông. Ông thông gia, ai mà chẳng mất. Ngày nào thằng nhóc cũng bảo với tôi là mình không định hẹn hò đâu. Thì đúng là không hẹn hò thật, nhưng ai ngờ nó ém đến lúc kết hôn luôn. Nói rồi hai người bọn họ cũng khóc òa lên.